Chào mọi người nhé. Hôm nay thì mình sẽ sửa cái nồi vít của Fuji model LWK10, là một trong những cái dòng nồi cơm có cái công nghệ nấu hiện đại nhất hiện nay của Fuji. Cái dòng này cơm thì rất là ngon nhé, áp suất rất là căng luôn. Dòng này có một cái đặc điểm là cắm nhầm là chắc chắn là sẽ chết vì xử lý đấy các bạn. Nên là các bạn mua những cái dòng như này nè phải cân nhắc nhé. Nồi này áp suất của nó rất là căng, các bạn nhìn cái viên bi này, viên bi nó sẽ rất to nhá. Những cái dòng áp suất 1.4 thì các bạn nhìn cái viên bi đấy không xi nhê gì với so với cái viên bi của cái nồi tách đường này đây. Này dòng con này thì có cái bệnh như sau, sẽ ghim điện vào nhá, ghim điện để mọi người thấy trực tiếp cái lỗi của nó nhá, cắm trực tiếp luôn này. Đấy, con này rồi, cái này nó có đặc điểm là giữ thì mình mới chỉnh được các bạn nhá, chỉnh được giờ. Mình sẽ nấu nhanh này các bạn này. Đấy, nỗi H04. Nỗi H04 thì trên những cái dòng Fuji này nó có đặc nỗi là không có lòng lồi nhá, nhưng mà thực tế các bạn thấy này, có lòng lồi này thì nó đang lỗi trên cái mạch nhận lồi. Mạch nhận lồi thì có thể ở trên bo công suất, trên bo khiển, hoặc là lỗi chip vi xử lý. Thì cái bo lồi này thì nó được liên kết với một cái bo trung gian, là bo trung gian là bo cầu ở đằng sau hông này, bằng kết nối cáp với khiển và bo công suất. Và bo công suất được kết nối trung gian qua cái bo nhỏ đấy, với bo khiển. Thì một trong số những cái đường đấy thì nó lỗi, sinh ra nó sẽ có bệnh H04 đấy các bạn ạ. Cái này thì theo kinh nghiệm sửa chữa của mình thì nó sẽ là bị cáp đấy các bạn nhé. Còn nhiều bác thì sẽ đi tháo mạch giò nọ giò kia, nhưng quan điểm của mình sẽ thay cáp nha các bác nhé. Đây mình sẽ tháo ra. Đấy, những cái dòng này thì các bác mà không chuyên môn thì các bác không nên sờ vào đâu. Thì dòng VIP và mình nhớ trong quá trình sửa chữa mình chỉ cần cắm nhầm thôi là mình đền cho khách cái giá trị của cái nồi này nó rất là cao luôn. Nồi này các bạn mà tra mã thì hình như là nó có giá hình như là mấy chục triệu thì phải. Cái dòng Fuji này nồi rất là nặng nha. Con nồi 1 lít này thôi nhưng mà các bạn biết đấy, nó nặng tới 10 kg đấy. Mình vừa mở ra thì mình đã thấy có một con gián rất là to này các bạn này. Các bạn nhìn thấy chưa, nó chết đây này, một con tiểu cường này đây nha. Mình sẽ lấy nhíp mình gấp ra. Đấy, các bạn nhìn này, dán rất là to nhé. Theo quan sát hiện tại thì là dán vào này, còn thực tế thì mình cũng chưa kiểm tra đâu. Mình thấy có phần dán là ở chỗ phần cáp bên trên này. Cái này mà muốn biết nhanh ở đâu nhé các bạn nhé,
Các bạn có một cái bo khiển khác thì mình test thì nó sẽ nhanh nhanh biết hơn. Hiện tại thì mình thấy có một vấn đề là trên cái cáp kết nối tại bo bên dưới nhé. Thì cái phần trên này thì mình có khiển đấy, nhưng mà khiển đi 8 nên mình cũng lười tháo ra. Bo này để bo công suất này mình thấy cáp ở bên phần bên dưới nó có một chút có vấn đề, nhìn nó hơi nhầu nhầu lát lát thôi. Nên là mình ý định là mình sẽ tháo ra và mình thay cáp nhé. Thay cáp bên dưới đã. Cái này có thể là do có người tháo rồi các bạn nhé. Tại vì mình nhìn thấy cái cáp này nó đang mở ở bên này. Cáp này cái vết gập này đang mở này. Thực tế là nó sẽ gập vào như này. Nó quay cái cáp ra cắm như bên này. Đó. Thì mình nhìn kém thì mình sẽ tháo ra. Mình sửa thay cáp cả trên cả dưới nhé các bạn nhé. Cái này thì mình sẽ cũng tháo ra, mình lắp mạch chống cắm nhầm cho khách nhé. Mình thấy dòng này nó hay chết lặng này là mình cũng tư vấn cho khách hàng. Không đến lúc mất bò mới lo làm chuồng thì lúc đấy thì cũng chả có tác dụng gì. Không có cơ hội. Cái này thì sẽ tháo nó hơi khó đấy các bạn ạ. Mình phải tháo cái khung đằng trước rồi ra. Cái này thì tương tự như mình đã tháo một cái lồi tách đường trên kênh nhé các bạn nhé. Cái lồi mà mình phải hàn lại gắn lại các bạn. Thực ra cái nguyên lý tháo thì nó như nhau thôi, không có gì đâu, cách tháo giống hệt nhau. Ra những cái tháo này nó rất đơn giản đây này. Đây là cách tháo và cách lắp này, nó bên trong là nhà máy họ lắp theo quy trình là như thế mà. Nên là mình tháo lắp cũng tương tự như các bạn nhé. Đây module kết nối ở trong nhà máy nó sẽ nguyên cả cái phần lắp này, mình tháo ra này. Cái này thì mình sẽ bỏ ra một bên nhé. Rồi sẽ nhấc ra này. Và cái quai này, quan trọng là cái quai cái này khi các bạn gập đằng trước này, các bạn tháo ra thì nó sẽ rất là dễ dàng nha, không có chuyện bị gãy quai nha. Khi bạn là làm thao tác nó khác ấy, thì nó mới gãy quai thôi. Nhiều bác sẽ không muốn tháo cái này thì tháo cái lắp trên ra thì cũng có cách thôi, nhưng mà nó sẽ hỏi sự khéo tay hơn. Còn cái này thì mình không cần quá cái gì quá cao siêu đâu. Cái này thấy mất một núm cao su ở đây này. Này mình sẽ tháo đáy ra các bạn nhé. Nhìn qua thì con lồi này có vẻ dùng cũng khá là lâu thời gian này. Thấy cái phần chỗ quạt gió này bám khá là nhiều bụi rồi các bạn nhé. Lồi này date 2020 này, không rõ là khách hàng mua mới, khả năng là mua bãi thôi. Thì những con này nó là dòng VIP. Dòng VIP thì giá nó rất là cao. Nhiều khi các bạn mình nhìn đánh giá của nó, các bạn có thấy choáng ngợp này. Nó bằng một chiếc xe máy. Nồi này còn zin nhé các bạn nhé. Vẫn còn ở cái ốc hoa thị ở góc này nha. Góc 2 giờ. Chắc nằm ở góc 2 giờ đấy. Chờ vào những cái nồi zin thì mình sẽ có cái tinh thần sửa chữa nó ok hơn. Cái nồi đã qua sửa chữa mà bị đánh ban nữa thì thôi, nhiều khi hỏng hết cả đầu các bạn ạ. Sửa nồi VIP mà nó hỏng vào những cái phần
phức tạp này thì không, mình không có đồ thôi. Thì công thì nhất làm là nhiều khi nó thành công cốc thôi, công cốc công cỏ đấy. Nên tại sao thì sửa những cái nồi vip này nó sẽ giá thành cao hơn. Dù bệnh có thể nó cũng làm, nó cũng thay đồ như là những cái nồi thường thôi. Này kéo à. Tháo cái này nó sẽ hơi chắc hơn so với những cái dòng trước nha các bạn nha. Vì cái khung của này nó rất là chắc, nó không như những cái dòng mà nồi tách đường trước đó đấy. Mình đã từng quay nhá. Các bạn muốn tháo này các bạn này, hơi lách tay nhấc tay này ra, như bên này này, mình hơi bách này ra nhá, thì cái cá này nó sẽ không ôm vào cái thành vành này nữa, và khi đó mình sẽ tháo rất là dễ. Này, hơi nhấc đấy, mình biết cách tháo là mình sẽ tháo nó rất dễ dàng thôi. Cái này thì nhiều khi nhiều bác sẽ loay hoay rất là nhiều. Này, nó có những cái cá này, thì mình cái động tác mình hơi kéo ra ấy, thì cái móc vào đây là móc vào đây nó sẽ đẩy xa ra, mình sẽ hơi đẩy nhẹ ra thì nó sẽ ra nhá. Còn nhiều khi mình kéo căng thì nó càng càng mạnh ấy, thì càng móc vào đây, nó như cái móc câu, cái móc vào đây, các bạn bửa ra thì nó sẽ rời xa cái này ra, thì tự nhiên nó sẽ ra thôi. Con này thì mình nhìn qua thì con này chạy 3 âm từ rồi, chưa phải dòng VIP nhất rồi. Những cái dòng mà VIP hơn thì nó sẽ chạy 6 cái khối này như các bạn nhé. Đây 1 2 3 này, 3 khối mâm từ này. Trong quá trình nấu nó sẽ thay nhau nấu, làm cho nồi cơm nó sôi góc này, sôi góc này, nó sẽ đảo liên tục, giống như mình quá trình mình vừa nấu mình vừa đảo ấy. Nên là các bác ăn nồi cơm Nhật thì các bác thấy tại sao mà các bác không phải đảo lại cơm sau quá trình mình vừa nấu xong nhá. Này thì mình tháo ra thì mình trước tiên là mình sẽ thay cáp này. Thay cáp sau khi mình test ok ngon lành hết rồi thì mình sẽ lắp cái mạch chống cắm nhầm vào đây cho khách hàng này. Nhưng bây giờ mình sẽ phải tháo ra đã. Tháo ra thay cái cáp khác nha các bạn nhé. Nhiều khi nó báo H04 là may mắn đấy các bạn ạ. Nó không lỗi H04 này mà nó chết công suất chẳng hạn. Cái lỗi khác nó lạng hơn. Sửa những cái nồi vít như này, cái công mình tháo ra khá là mất thời gian nha. Rắc giết các thứ, kết nối sốc quét, nhiều thứ nó sẽ phức tạp hơn là rất là nhiều so với những cái dòng phổ thông đây, như những cái khối này các bạn nhìn này, nó mâm từ nó kết nối, nó phức tạp hơn rất là nhiều. Con này còn có một cái bo nữa ở đằng trước này các bạn này, dòng này là cắm nhầm là đi luôn đấy nha, không có cơ hội cứu đâu, bảo nó chết lặng thì, nhưng còn em gặp thì chưa con nào sống sót đâu. Còn cắm nhầm thì mình cắm thẳng 220 khác, mà khi mà cái nguồn của mình nó dâng lên nó quá 150V thì nó cũng sẽ khác nhé. Nên là nhiều bác nhiều khi không biết rằng là mình
cắm nhầm hay là bị xông điện đâu. Nhiều khi quá trình này sử dụng hay nó bị xông cái áp nó cao hơn 150V qua cái ngưỡng của cái tủ bảo vệ quá áp ấy thì nó lổ thôi. Khi đó nó xông điện này, nó ở cái mức điện áp nó khác nên là nhiều khi nó sẽ dễ sửa. Cái mục đích chính của mình là tháo ra, mình sẽ thay cái cáp này là các bạn này, thì nó đang bị gập ở đây. Cái này thì có đặc điểm là mình phải tháo bo ra nhé các bạn nhé. Mình không cắm trực tiếp được mà nó cong vòng lên. Mình tháo cả dây này ra thì là cũng rất mất thời gian nhé. Nên là nhiều khi tháo cái nồi vip này làm khá là ngại. Nên tại sao mà nhiều lúc mà có những cái nồi cắm nhầm như này mà các bạn không biết đo, không biết kiểm tra thì cứ tháo ra sửa cái công sửa bo công suất này cũng đã mất khá nhiều thời gian này. Sau đó lại mình lại đi tháo bo khiển, mà thực tế thì bo khiển nó chết rồi, đi loay hoay sửa rất là nhiều. Các bác mà xem kênh của em ấy thì cũng sẽ biết được cái cách mà mình kiểm tra bo để bo nó sống hay chết nhé, đỡ mất thời gian nhé, tiết kiệm được cho các bác rất là nhiều thời gian này. Khi mình biết nó sống chết như nào rồi thì mình sẽ không mất thời gian là mình đi sửa chữa, làm những cái việc không đâu nhá. Đây cái phần bo công suất đây các bạn nhìn này, có thể nhìn qua tham khảo. Nó thiết kế gồm có một con cầu diode này, ba con IGBT này, một này, hai này, ba này. Đây nó có 3 mâm từ thì nó dùng 3 IGBT sẽ đảo qua đảo lại nha. Đây mình tháo ra mình thấy có hiện tượng nó như này. Bạn nhìn thấy nó gập. Bình thường nó sẽ để tình trạng như này. Mình tháo ra nó thấy nó như này. Cáp này thì bị gập những cái chỗ này lát rồi này. Nên là mình sẽ thay nhá. Như tiếc cái này thì là các bạn nhiều khi phải trả giá đấy nhá. Trả giá bằng cái công sức mà nhiều khi lồi mình nhận của người ta là sống, mà đến lúc mình cắm vào cáp nó lổ này, nó bị gặp cái gốc này mà nó chết nhá, thì các bạn tự phải sửa chứ không thể lấy tiền khách ở cái phần chết công suất được. Nên là làm cái gì sửa các bạn phải tính rủi ro nhé. Mình không tính rủi ro là mình ăn đòn đấy. Nhiều khi mình phải tính rủi ro như kiểu các bạn phải cộng thêm thuế. Giờ đánh thuế ví dụ 8% VAT, sau cộng đó cộng với 10% VAT nữa, mà các bạn không tính đội giá lên thì cộng thêm VAT vào thì mình sẽ ăn đủ đấy các bạn nhé. Mình thấy bản chất của cái thuế thực ra thì người bán hàng người ta không chịu đâu, mà thực tế là người dùng như chúng ta đang chịu đấy. Nhiều bác thì hay so sánh giữa thuế của Việt Nam so với các nước khác. Thực ra thì thuế thì ở bất cứ cái chế độ nào đều phải đào nộp thuế thôi. Cái chính của nó là nó phải phù hợp. Bây giờ nhà nước đang có cái chính sách là vừa thuế mà vừa chống hàng giả luôn các bạn nhé. Mà hàng giả thì bây giờ các bạn biết đấy, nó rất là nhiều. Có ảnh hưởng khá lớn đến đời sống chúng ta. Từ những chai cồn,
từ những chai nước muối. Hàng giả thì thực ra nó cũng về góc độ nào đó thì mình so sánh cái hàng hàng cũ nát thì nó cũng có cái giống đấy, nhưng mà cũ thực ra nó là hàng thật, nó bị dùng thời gian thì nó sẽ kém chất lượng rồi. Còn hàng giả khi nó là giả ra, giả hẳn rồi. Đấy, mình làm tương tự, gặp tương tự nha các bạn nhé. Mình ngập vào tương tự các bạn. Cáp này của mình thì nó hơi dài hơn một chút thôi. Mình thay đi thì nó an toàn hơn là rất là nhiều nhá. Nhiều bác cứ nghĩ là cáp này sửa, mình thì không thích thay sửa đâu. Có thì mình thay thay luôn, nó sẽ đảm bảo cái chất lượng của mình làm. Chứ tiếc một chút nhưng mà có thể mình sẽ bị ăn hành do chính cái lười của mình ấy. Và thực tế thì mình đã từng ăn hành rồi. Nhiều khi lười một chút nhưng mà thành báo thủ đấy các bạn ạ. Mình báo chính mình luôn. Các bạn cứ để ý xem mà khi trước đây mình từng sửa chữa cái gì xem. Các bạn lười lười chẳng hạn, nhiều thao tác lười khi đo kiểm tra cái phân vùng đấy chẳng hạn. Nhiều cái thì tại sao người Nhật ấy họ sửa chữa hay làm gì ấy, họ làm mà không bao giờ ăn bớt đâu. Mình làm mà mình ăn bớt cái công đoạn này, còn họ còn bị khiển trách đấy các bạn. Các bạn nhiều bạn mà sang Nhật thì các bạn sẽ thấy nhiều cái người Việt Nam này họ làm xong rồi, mà người nước ngoài, người Nhật người ta còn chưa chưa xong một phần nhỏ này. Đây nó vướng cái dây là mình cũng hơi khó khăn trong cái việc lắp lắp vào. Cái tư thế nó không được thoải mái lắm. Cái này nó vướng cái dây mâm từ ở đây là mình không mở hẳn được cái góc này ra. Mình cũng hơi lười một chút đấy. Còn bây giờ mình tháo lắp ra mâm từ nó rất mất công nha các bạn nhé. Sửa chữa thì mình phải hạn chế tối đa những cái việc làm thừa thì mình mới giảm được cái thời gian mình sửa chữa được xuống. Ngay cả cái công mà mình bỏ ra mình thay cáp này sẽ giúp mình tiết kiệm được cái quá trình mà mình chả may do cái cáp này mà mình thay công, sửa xong rồi đang H04 mà khi đó nó chạy xong rồi nó chết công suất luôn đấy, thì lúc đấy là các bạn cười trừ luôn các bạn ạ. Theo mình biết thì những cái lồi Jushi này sản xuất là vẫn là made in Japan này các bạn ạ, sản xuất tại Nhật. Còn một số lồi như kiểu lồi áp suất nhé thì nó không còn sản xuất ở bên thị trường Nhật nữa rồi. Nó sẽ gia công lại với các nhà máy vendor của Jushi tại thị trường Trung Quốc.
Thực ra cái việc sản xuất tại một nước thứ ba nó cũng không quá quan trọng đâu các bạn ạ. Về chất lượng thì nó vẫn đảm bảo tiêu chuẩn đây. Cái chính ấy là giá thành của sản phẩm thì nó sẽ tốt hơn. Vì các bạn biết đấy, giá cái công nhân ấy họ sản xuất, họ đứng đứng máy để sản xuất những cái nồi cơm này, mà một công nhân ở Nhật thì chi phí nó chắc chắn nó sẽ cao hơn rất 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 nhiều là so với một công nhân tại Trung Quốc hay là tại Việt Nam. Tại sao mà cái nhà máy thường đặt ở Trung Quốc, nhất là về thị trường nó rất là lớn nhé, nó sản xuất ra thì nó sẽ có thể bán được ngay ngay thị trường trong nước, và cái thuế má cái thứ ấy thì nó sẽ được ưu đãi hơn hơn là mình xuất từ nước khác, như là xuất từ Việt Nam mà sang Trung Quốc chẳng hạn, hay là từ Việt Nam mình sang Mỹ đấy. Tại sao những cái hàng trong nước, hàng Việt Nam mà bây giờ chúng ta đang xuất khẩu sang Mỹ ấy, đang bị Mỹ họ đánh thuế đấy. Thì về bản chất thì Mỹ người ta đang lo lắng về cái vấn đề hàng Trung Quốc đội lốt hàng Việt Nam, một cái kiểu bán hàng ấy thông qua cái nước khác. Mỗi lần tháo lắp cái này cũng khá là mất nhiều thời gian này các bạn. Nên là tại sao những cái nồi VIP, nồi cao cấp này chi phí nó sẽ cao rất là nhiều so với những nồi nồi khác. Về yêu cầu về kể cả công nhân ấy cũng sẽ yêu cầu cao hơn. Trước đây thì mình từng làm nhà máy Microsoft rồi, và sản xuất điện thoại Lumia sẽ được đào tạo bài bản hơn và được đi học thường xuyên nhé các bạn nhé. Muốn đứng ở một cái line sản xuất những cái dòng điện thoại VIP thì các bạn phải được đào tạo số giờ nhất định, phải qua kiểm tra thi nhé các bạn nhé. Thì ngược lại các bạn làm ở line đấy thì lương cũng không cao hơn đâu. Rủi ro thì cũng khá là lớn. Đây cái phần này phải lắp lại, sập lại là đúng thôi, vào vào đúng rãnh này các bạn. Đấy, đúng rãnh này, cái này bạn chưa vào này, hoặc là nó hơi bị kênh này, nó hở này các bạn này. Này, đây này, nó hở như lúc mình nhấc ra này. Đấy, đó mình rút xuống và mình đẩy sang, cân đều các góc này. Vậy là xong phần thân dưới đây. Quay lại phần thân trên thì các bạn có thể bỏ ra test nhé. Mình thay cáp này xong có thể mình test. Còn nếu mà an toàn hơn thì các bạn thay cả cáp trên. Đây là mình sẽ test cho các bạn xem thôi. Chứ còn thực chất là mình, theo ý của mình là mình sẽ thay cả bộ cáp trên nhé. Cáp trên này sau đó thì mình mới cắm vào mình kiểm tra nhé các bạn nhé. Làm thế thì nó sẽ an toàn hơn cho mình.
Còn test như này thì rủi ro của mình sẽ là rất là cao. Mình có thể lùi nó chạy được rồi, nhưng mà cáp ở trên nó có vấn đề thì mình sẽ ăn đòn nhé, sẽ bị nỗi hỏng do phần trên của mình chưa ok. Đây mình quay video của bạn nên là mình sẽ chấp nhận rủi ro và mình sẽ quay test cho các bạn nhé. Có thể nó sẽ hên là nó sẽ hết lỗi luôn và mình sẽ không phải thay. Đó, nên là nhiều khi là liều ăn nhiều mà liều thì cũng rủi ro nhiều. Nó như mình là mua xổ số đấy. Tỷ lệ trúng thì nó rất là thấp. Nhưng mà ngược lại nhá, ngược lại mình trúng thì có thể số tiền mình được cũng khá là cao ha. Đây mình sẽ cắm qua bông trung chập lên này, xóa để giữ 3 giây để chỉnh giờ này, chờ 1-2 vài giây để xác nhận này, cắm trực tiếp luôn nha. Chọn nấu nhanh này, bấm nấu này. Hết luôn rồi các bạn này. Thế thì mình sẽ tạm thời mình lắp lắp ngã vào nhé các bạn nhé. Đấy, nhiều khi là sửa nhé, sửa chữa thì các bác gửi cho, nhiều khi mình phải kiểm tra nó thực tế nó công của mình nó mất đến đâu. Thay cái cáp này này, cái này phần này mình sẽ lắp vào này. Mình không phải thay cáp trên. Còn thực tế là nếu mà các bạn muốn chuẩn chỉ thì đã thay cáp dưới rồi, thì cáp này nó trong quá trình sử dụng nó cũng xuống cấp rồi, các bạn tiện là các bạn có thể thay luôn thì mình phải tính chi phí rồi. Chi phí trong quá trình mình sửa chữa mình thay cái cáp ở bên trên nhé. Trong cái trường hợp này thì tùy đây, mình test ra nó chạy ok rồi. Đây thì mình có thể dùng thời gian nữa, khi nào nó lỗi thì mình sẽ xử lý sau. Tùy mình lấy khách như nào nhé các bạn nhé. Mình lấy khách theo giá thay cáp dưới thì thôi. Còn cáp trên thì mình lấy thì mình sẽ tính sau. Như vừa rồi là mình đã test là nó hết lỗi H04 rồi đấy. Và mình sẽ lắp vào mình test con này, mình nghi là nó còn xì hơi nữa. Cần thiết là phải xử lý hấp hơi các thứ thì mình sẽ tháo mặt ra và mình sẽ thay. Mình lắp cái phần này vào để mình test nồi này, mình đang nghi nó bị xì hơi. Mình quên mất là mình lắp cái phần đế dưới rồi, quên thì chưa lắp qua mạch chống găm nhầm cho khách hàng rồi. Mình đã phải mất một cái công là mình cậy cái phần đế dưới ra rồi. Thôi không sao, làm xong cái phần này là mình sẽ tiến hành mình thay nắp mạch chống cắm nhầm cho khách hàng sau đi. Sẽ cắm vào mình test á. Đây mình test qua thì nó hết lỗi rồi.
Cũng có thể là trong quá trình mình tháo ra thì cái cáp ở phần trên này nó lại kết nối lại được nên là nó không lỗi, nên là nhiều khi mình test nó cứ chập chờn này là cũng khá là mất thời gian mất việc ấy. Cái này thì mình cứ lắp tạm thời vào đây, nếu mà nó không lỗi thì mình lại bỏ ra mình xử lý sau. Mình đã lắp kết nối ở phần dưới rồi, ok, cắm cáp bình thường rồi nhá, chứ các bạn cẩn thận thì các bạn kiểm tra check lại xem có cắm lỏng mà lệch gì không, khá là quan trọng nha. Cái này thì nếu các bạn thay được cáp mà phần trên nó đồng bộ cho khách hàng thì nó sẽ tốt hơn. Phần này thì mình test thì nó bị cáp dưới thôi. Đấy, nên nhiều khi sửa đó, sửa mình chưa sờ nên là mình chưa biết thực tế là nó hỏng đến đâu. Nên nhiều bác hỏi báo giá thì nó cũng hơi khó nha các bạn nhé. Còn sửa bên em thì chắc chắn là chi phí nó hợp lý, và các bác có xem video em làm ấy, làm cẩn thận đến đâu thì các bác tin thì các bác gửi sửa thôi. Các bác chọn nơi nào nó các bác thấy uy tín nhất thì mình các bạn gửi sửa đây. Đây em bắt tạm đây, tại vì đằng nào con này em vẫn phải tháo ra em lắp mạch cũng bắn đòn nhé. Con này quay em chưa lắp mà em, con này con em test xì lồi đến đây các bạn nhìn này, nó có hiện tượng trắng này, này. Trắng đây là nó bị xì hơi nhá, xì hơi trong một thời gian dài nó bị mốc trắng này nhá. Bên này cũng vậy nhá, đây này, nên là con này thì em cũng chưa lắp mà hết vào đâu. Nhưng nhiều bác nhìn thấy thì bảo ôi sao nó không thấy lắp quai nhỉ. Con này thì em vừa phải lắp mạch chống cắm nhầm vào, nên là con này em sẽ đi cho nước ở đây các bạn nhé. Để test xì hiệu quả này các bạn phải cho một cái lượng nước nhất định nha. Đây mình cho lượng nước bằng mình nấu hai bò gạo này. Mình sẽ cắm qua bông chống chập trước á, để lấy lại giờ đây, xem có hiện tượng thì có cắm lệch trước thì nó còn xi nhê thì nó đỡ. Chờ xác nhận nha, sau đó thì mình chuyển sang nấu nhanh, cắm trực tiếp này. Con này màn ẩn nên là khi mình cắm điện nó mới có đấy, mình bấm nấu này. Dòng đan này các bạn này, 8A nha. Đây. Các bạn nhìn là đồng hồ đo dòng này, 7,68A này. Đấy, 7,8A đó. Mình cũng hy vọng là nó không xì, chứ còn mình rất hy vọng là nó không xì, đỡ mất thời gian. Mình cũng đang khá là nhiều việc nên là cũng không muốn nó xì hơi đâu. Xì hơi sửa rất mất thời gian nhé. Xì hơi thì nó nhiều kiểu lắm, gioăng nó kém rồi, như con này này các bạn này, bạn đặt tay các bạn đẩy xuống đây này, nó không bị cấn nhá, hoặc cái phần ngoài nó không nhô ra là cái phần lắp vung nó khá là chuẩn nhá. Phần này này, phần này hơi cao hơn này, mình thấy xô ra này, đấy nó bị hơi vênh này. Các bạn lấy tay các bạn đẩy này, thì cái phần này là mình thấy này, tay mình có móc này, đấy cái phần này trượt lên luôn này. Đấy các bạn kéo nhanh này, còn mình kéo nhanh cái này mình sẽ bị mắc tay này, đó cái góc này, góc gioăng này nó sẽ bị lệch ra nhá, còn góc này bên này nó chuẩn hơn.
có thể xong một thời gian dài sử dụng thì nồi nó bị xì hơi rồi, nên là nó sẽ biến dạng lên, nó sẽ khó chỉnh hơn. Con này để mình xem nó đến đâu đã. Cần thiết quá thì mình sẽ gọi khách hàng cần thì sẽ mua gioăng hoặc là xử lý như nào cho nó hợp lý nhé các bạn nhé. Đây là mới chỉ là mình tháo cái phần dưới nhé. Mình mà tháo cái phần trên này nó sẽ mất rất là nhiều thời gian hơn nhiều. Tháo cái màn hình này nó lựa cái màn hình này không, chứ nó hỏng cái module màn hình này thì các bạn tính đền cho khách thì cũng khá là mệt nha, với dòng VIP này nha, không kiếm đâu ra đâu. Con này chạy 3 mâm từ, những cái dòng nó VIP hơn nhá. Cái dòng K thì nó còn đỡ, cái dòng mà LA nhé. LA là hàng cao cấp hơn, nó chạy 6 mâm từ. Đây là các bạn nhìn thấy 3 cụm, đây là cái nồi này nó chạy 6 cụm. Ăn những cái nồi cao cấp thì các bạn chưa ăn thì các bạn sẽ thấy nó bảo nồi cao cấp với nồi thường này nó như nhau, nhưng thực tế mà các bạn khi mình ăn rồi mới biết là nó sẽ khác nhau đấy. Đây thì dòng khi nấu đây, khi nó đóng van áp suất nó sẽ cao hơn này. Mình vừa thấy nó ăn đến 9A gần 10A này. Đấy các bạn nhìn đấy, 9,25 này. Công suất nó lên khá là nhiều rồi nhá. Thế cơ bản thì là mình đã xử lý xong cái lỗi H04 nha các bạn nhé. Thực ra cái lỗi nó H04 nó dòng Yuji nó rất là đa dạng, với các lỗi khác nhau thì nó sẽ có những cái bệnh, cái phần khác nhau. Những cái nồi như cái này cơ bản là nó sẽ bị cáp. Cái chính là các bạn các bạn thao tác làm sao cho nó chuẩn chỉ. Chứ mình tin rằng cái nồi này mà nhiều bác không chuyên là các bạn mà tháo mà thay cái phần mặt này rất dễ vỡ cái màn này. Tháo được cái màn này ra này còn hấp hơi, nên bản thân mình hạn chế tối đa cái mức phải tháo cái màn hình này ra. Nên là tại sao mình thay cáp bên dưới mà mình đánh cược là mình vẫn cứ cắm vào mình test nhé. Khi nào cần thì hỏng cái phần trên thì mình sẽ tháo ra, vì không gì bằng những cái đường keo đường gioăng nữa. Trước đó nó còn ngon các bạn nhé. Rồi bắt đầu xả hơi rồi các bạn này. Tay mình có già thì mình thấy nó hơi hơi có một chút hơi đấy các bạn nha, cảm giác có hơi một chút thôi, khả năng là nó sẽ xì không nhiều đâu. Nấu xong mà các bạn thấy hơi hơi có một chút đây này là khả năng là hơi xì nhẹ. Nó ở cái dạng xì ở trên phần trên nhé, phần trên cái phần lắp vung nhé, không phải là phần dưới gioăng đâu. Gioăng ở dưới xoong thì nó sẽ xì rất là mạnh. Đây như đây là mình test này, áp suất của cái dòng này các bác mà đã từng nấu thì các bác biết áp suất nó rất là căng nhé. Nấu nhiều khi mình cho nhiều nước quá ấy, nấu nhá, nó sẽ có một cái hiện tượng là khi nào đang nấu sau nó còn 11 phút, sau tự nhiên nó nhảy xuống lên 20 mấy phút rồi nó lại chạy xuống 11 phút nha các bạn nhé. Nhiều bác thì sẽ thấy nó bất thường, nhưng mà mình test nước hoặc là nấu cơm quá nhiều như nào ấy, các bạn sẽ thấy có cái hiện tượng đồng hồ nó nhảy như thế nhá. Đang 11 phút mà nó chuyển lên 22 phút chẳng hạn, rồi nó lại chạy xuống 11. Như mình đang test là cho rất nhiều nước ở trong nồi này, hơi xì một chút thôi. Khả năng là khi mình bắt cân lại cái ốc ở đằng sau là nó sẽ kéo cái phần lắp vung nó cân đối là nó sẽ hết xì đấy các bạn ạ. Cái này video này cũng khá là dài rồi.
không có hiện tượng xì xọt nên là mình cũng sẽ không quay tiếp. Ở phần này mình sẽ coi như mình thay cáp ở dưới và sẽ bảo hành cho khách ở cáp ở bên dưới. Còn nếu lần sau nó lỗi ở trên thì mình sẽ tính cách khác. Còn với những khách ở xa mà với những con như này thì mình sẽ thay chấp nhận mình tháo cáp trên, mình thay cả cho nó đồng bộ nha các bạn nhé. Video này mình xin kết thúc tại đây nha. Các bác cho em một like, một đăng ký kênh nha, để xem cái video em chia sẻ về lời cơm nha các bác nhé. Cảm ơn các bác đã xem nha.